Và mình đã móc được 5 chiếc cánh nhỏ. Bây giờ mình sẽ chuyển sang móc cánh to nhé. Móc cánh to các bạn sẽ lên cho mình một bính này. Và cánh to này các bạn sẽ móc sang đây cho mình là 5 mũi nửa kép nhé. Một, hai, ba, bốn, năm. Và các bạn cũng lên là ba bính này. Một, hai, ba. Lấy kim từ cái chân T đầu tiên này, lấy len qua tạo thành một cái lỗ nhỏ này. Sau đó các bạn lên 3 bính. Các bạn móc vào đây cho mình là 4 mũi kép đơn. Sau đó các bạn sẽ móc thêm cho mình một mũi kép đơn nữa, nhưng mà móc xuống cái tận chân chân nửa kép thứ ba của cái hàng của cái dưới này vừa rồi các bạn vừa móc nhé. 1 2 3 1 2 Đây là chân thứ ba đây. Các bạn sẽ đếm và móc vào chân thứ ba này. Lấy luôn xuống chân thứ ba này luôn. Một mũi kép. Nửa cái phần còn lại này, các bạn sẽ móc ở đây cho mình là 5 mũi kép đơn. Sau đó các bạn lên cho mình là 3 mũi bính. Móc tiếp xuống đây là 1 mũi trượt. Các bạn lên 1 bính. Và mình đã móc xong một cái cánh to. Tương tự như vậy, các bạn móc cho mình là tổng là 8 cái cánh to nhé. Các bạn lại lên một bính này. Móc sang đây là 5 mũi nửa kép này. 1 này. 2 này. 3 này. 4 này. 5. Lên 3 bính. Lấy kim từ chân nửa kép đầu tiên. Lấy len qua, sau đó lên 3 bính. Móc vào cái lỗ này là 4 mũi kép đơn. Hai. Ba. Bốn. Các bạn đếm 1 2 3. Móc vào cái chân nửa kép thứ ba này, một mũi kép đơn. Tiếp theo lại móc vào cái lỗ này là 5 mũi kép đơn. Lên 3 bính. Móc xuống đây là một mũi trượt.
và mình đã xong cái cánh to thứ hai. Tương tự như vậy, các bạn móc thêm cho mình 6 cái cánh to như này nữa nhé. Kết thúc cái cánh to thứ 8. Các bạn lên một bính. Quay lại. Các bạn móc vào cái khoảng trống của phần lên bính này này. Móc vào đây cho mình là 3 mũi đơn nhé. 1 này, 2 này, 3 này. Tiếp theo các bạn sẽ móc cho mình là 4 mũi đơn ở 4 chân. 1, 2, 3, 4. Các bạn lên một bính này. Sau đó các bạn móc vào cái chân lên bính. Các bạn móc vào cái chân lên bính này cho mình là một mũi trượt. Tiếp theo các bạn móc cho mình là 5 mũi đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Và các bạn lại tiếp tục móc, các bạn móc vào cái khoảng trống của cái phần lên bính này là 3 mũi đơn.